Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chúng ta đều biết Mỹ hay Nga đều là những ông trùm của nền công nghệ vũ khí thế giới. Và trong cuộc so ganh để xem ai sở hữu những công nghệ vũ khí lợi hại hơn, nhiều lúc phần thắng lại nghiêng về phía Mỹ. Tuy nhiên, xứ sở Bạch Dương cũng có không ít những công nghệ vũ khí có thể vượt mặt Washington. Thậm chí, chúng trở thành mối đe dọa nghiêm trọng đối với Mỹ và NATO. Theo bạn đó là những loại vũ khí nào? Có lẽ các bạn đang rối vì không biết đâu là thứ khiến Mỹ e ngại, bởi Nga có quá nhiều loại vũ khí hiện đại. Vậy thì trong video hôm nay, chúng tôi xin được phép giới thiệu đến các bạn 7 công nghệ vũ khí tuyệt mật giúp Nga vượt mặt Mỹ. Để xem bạn đã biết đến chúng chưa nhé. 1. Tác chiến điện tử Nga. Các bạn sẽ thấy được sự lợi hại về công nghệ tác chiến điện tử của Nga qua cách nhận xét của các tướng lĩnh đối thủ như Trung tướng Ben Hodge, cựu chỉ huy quân đội Mỹ ở châu Âu cho rằng các đơn vị tác chiến điện tử của Nga có khả năng làm tê liệt chỉ huy NATO tại châu Âu. Còn thiếu tướng Frank Gordon, tư lệnh không quân Mỹ thừa nhận các phương tiện tác chiến điện tử mới nhất của Nga có thể làm tê liệt và vô hiệu hóa hầu hết các loại vũ khí, phương tiện chiến đấu công nghệ cao mà NATO đang sở hữu như trang thiết bị radar, vô tuyến, quang điện tử lắp đặt trên tên lửa, máy bay và chiến hạm. Hiện thực đã chứng minh ở Syria và trên khu vực Biển Đen, quân đội Nga đã không ít lần ngăn chặn các tín hiệu liên lạc giữa máy bay và các phương tiện khác như tên lửa. Đây thực sự là mối đe dọa nghiêm trọng đối với phương Tây. Với kết quả này, các nhà khoa học Nga đã vượt qua Mỹ trong việc phát triển vũ khí điện tử, đưa Nga trở thành quốc gia hàng đầu trong phát triển vũ khí trên những nguyên tắc vật lý mới. Hai, Nga đi đầu và làm chủ vũ khí siêu vượt âm. Công nghệ vũ khí này dường như vẫn còn rất xa lạ đối với phần đông các quốc gia trên thế giới, nhưng lại là mục tiêu hướng tới của các siêu cường quốc như Mỹ, Nga, Trung Quốc. Nhưng hiện nay chỉ có Nga là thành công trong việc thử nghiệm và đưa vào chế tạo sử dụng vũ khí siêu vượt âm với tên gọi Avangard. Đây chính là một dạng đầu đạn đặc biệt. Nó có thể bay với tốc độ tối đa đạt Mach 27, gấp 3 lần tốc độ đầu đạn của Mỹ, và nó giúp mở rộng tầm bắn của tên lửa, tăng khả năng chính xác cũng như xuyên thủng mọi lá chắn phòng thủ của đối phương. Tổng thống Nga Putin đã từng tuyên bố gây sốc thế giới về việc Moscow sẵn sàng cung cấp cho Washington các loại tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới. Tuy nhiên, khả năng Mỹ mua vũ khí từ Nga gần như không thể xảy ra, và tuyên bố của Tổng thống Nga chẳng khác gì sát muối vào vết thương tự tôn siêu cường của Washington. Ba, vũ khí bí mật Status-X. Một trong những công nghệ vũ khí tuyệt mật giúp Nga vượt mặt Mỹ còn có Status-X. Mọi thông tin về loại vũ khí bí mật này chưa từng được Nga công bố. Nhưng từ những thông tin của giới nghiên cứu Mỹ cho thấy, Status-X có kích thước tương đối nhỏ. Điều này cho phép nó đạt được các chỉ số cao về giảm thiểu tiếng ồn và tính bí mật. Các chuyên gia Mỹ cho rằng các phương tiện âm hưởng hiện đại không có khả năng phát hiện ra loại vũ khí thế hệ mới này của Nga. Phía Mỹ đặc biệt quan ngại về đầu đạn của Status-X với công suất 100 megaton. Điều này cho phép Nga có thể gây ra những hậu quả thảm khốc mà không cần trực tiếp tấn công vào mục tiêu nào đó. Bởi trong trường hợp tiêu diệt một tàu ngầm nào đó ở khu vực duyên hải của Mỹ, thì Status-X có thể tạo ra các trận sóng thần quét qua thành phố duyên hải của Mỹ. Đây chính là điểm đáng sợ của loại vũ khí này, bởi ngay cả Mỹ cũng chưa thể tạo ra loại vũ khí nào có thể đấu lại Status-X. 4. Quái vật Akula. Các tàu ngầm lớn nhất từng được chế tạo không phải đến từ các nhà máy đóng tàu của Mỹ, mà là của Liên Xô. Trong đó, đáng chú ý nhất là quái vật Akula thời chiến tranh lạnh. Con cá mập khổng lồ này sở hữu sức tàn phá nhắm tới 200 mục tiêu với đầu đạn mạnh gấp 6 lần sức mạnh bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Hiroshima và Nagasaki, Nhật Bản. Akula được thiết kế để nâng cao sức mạnh răn đe hạt nhân của Liên Xô trên biển. Và thời điểm đó, Liên Xô muốn đối trọng với các tàu ngầm tên lửa đạn đạo lớp Ohio của Mỹ. Với chiều dài khoảng 172 m, Akula có thể chứa tới 192 đầu đạn hạt nhân. Ngoài ra, tàu cũng được trang bị một tên lửa có đầu đạn hạt nhân mới với tầm bắn đủ dài để tấn công Mỹ từ các căn cứ ở Bắc Cực. Trên tàu còn được trang bị súng trường O-39, vốn là một tên lửa đạn đạo 3 tầng khổng lồ, dài gần 10 m, nặng 84 tấn, với tầm hoạt động 4.480 hải lý. Chính vì thế mà O-39 có thể tấn công bất kỳ điểm nào ở lục địa của Mỹ. Năm, thân lửa S-500. S-500 hiện là thế hệ phòng thủ tên lửa tầm xa mới nhất.
do công ty quốc phòng của Nga chế tạo. Các đặc tính của thân lửa hiện vẫn được giữ bí mật. Song từ các nguồn tin hé lộ, hệ thống được trang bị những khả năng bắn chặn tên lửa tân tiến hơn so với phiên bản S-400 nhờ radar phát hiện mục tiêu kiểu mới. S-500 cũng sẽ sử dụng các tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình tầm trung. Các tên lửa siêu thanh với tốc độ đạt tới Mach 5 khoảng 6.174 km/h, cũng như các tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Với các tên lửa đánh chặn mới, có thể chạm tới quỹ đạo thấp của trái đất. Vì vậy, thân lửa vừa có thể tiêu diệt các vệ tinh đối địch, vừa có thể bắn chặn tên lửa đạn đạo xuyên lục địa đang bay giữa không trung. Không chỉ hữu hiệu trong việc diệt tên lửa, ngay cả các máy bay tàng hình mới nhất của Mỹ như F-22, F-35 hay máy bay ném bom B-2 cũng sẽ không có cửa đối mặt với lá chiến lược S-500. Tu-160, máy bay quân sự siêu thanh lớn nhất thế giới. Nga và Mỹ hiện vẫn là đang những nước đi đầu trong lĩnh vực chế tạo máy bay quân sự, và dòng máy bay ném bom chiến lược chủ đạo của Mỹ hiện nay là chiếc B-1 Lancer siêu thanh, cũng như máy bay ném bom tàng hình hạng nặng B-2 Spirit. Nếu là một cuộc so sánh, chúng ta sẽ thấy Mỹ còn thua xa Nga ở lĩnh vực này. Trong khi B-2 có thể bay với vận tốc 0,95 Mach, bán kính chiến đấu tối đa là 5.000 km, thì Tu-160 của Nga với biệt danh rất mỹ miều, Thiên Nga trắng, có khả năng bay với tốc độ 1.84 Mach, còn bán kính chiến đấu tối đa lên tới 7.300 km. Tu-160 có thể mang tới 45 tấn vũ khí, trong khi B-2 chỉ mang được 23 tấn. Nhiều chuyên gia đánh giá Tu-160 là một trong những máy bay ném bom chiến lược siêu thanh lớn nhất thế giới, và nó có thể vượt qua bất kỳ hệ thống phòng thủ tên lửa nào, thậm chí là của Mỹ. Bảy, robot chiến tranh, Nga đang đi đầu thế giới. Một trong những loại vũ khí không thể thiếu trong các cuộc chiến tranh hiện đại đó chính là robot. Và trong lĩnh vực này, Nga đã qua mặt Mỹ trong việc chế tạo các hệ thống chiến đấu không người lái. Nhà phân tích quân sự Samuel Bedet tuyên bố, quân đội Nga hiện đang sử dụng rộng rãi các robot rà phá miền Uransk, Skarat và Spear, nhất là trong điều kiện chiến đấu ở Syria. Các biến thể robot chiến đấu hạng nặng như cỗ máy chiến tranh Uranai và Valkyr đều được trang bị súng máy, robot Neretta tầm trung và robot bắn xích không người lái Platform M. Tất cả đều đã trải qua thử nghiệm. Đặc biệt với việc tạo ra Uranai, được cho là chưa có đối thủ cạnh tranh ở phương Tây, mặc dù Mỹ đã theo mục tiêu này hơn 20 năm nay. Bạn có suy nghĩ gì về công nghệ vũ khí của Nga? Hãy comment ý kiến của bạn cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Các bạn cũng đừng quên follow kênh nhé, để chúng tôi gửi đến các bạn những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!